Tuyết rơi 2 tiếng các bạn ơi. 2 tiếng ngập hết rồi. Tuyết vẫn rơi các bạn ạ. Đẹp quá, tuyết. Ô tô ngập hết tuyết rồi. Đấy. Ô tô ngập hết tuyết các bạn này. Din bin halus. Din bin halus. Baby. Lột lên sân bay không? Dạ. À lại đu look. À ok. Anh mía. Thì halus. Thằng nhỏ nó quên đèn. Đấy các bạn ơi. Đường xá này, đấy tuyết vẫn rơi các bạn ơi, đẹp không? Tuyết đến rồi, tuyết đến rơi chung mọi nhà. Tuyết đến rồi, tuyết rơi khắp mọi nhà. Tình tình tuyết đến rồi, tuyết sẽ rơi khắp mọi nơi. Tôi thường đi đó đây, bùn đen in dấu giày, lửa thủ nó đôi mắt, chân nghe lạ từng khu chiến thuật, áo nhà binh thương lính thương quê, vì đời mà đi. Mây mù che núi cao, rừng sương che lối vào, đồng ruộng mong manh nước, chân nghe lạ từng khu chiến thuật, áo nhà binh thương lính thương quê, vì đời mà đi. Mây mù che núi cao, rừng sương che lối vào, đồng ruộng mong manh nước, chân nghe lạ từng khu chiến thuật, áo nhà binh thương lính thương quê, vì đời mà đi. Đây mẹ đón khi giặc về làm phân. Chào các bạn nhé, chúc mọi người một mùa tuyết vui vẻ nhá. Tuyết đến rồi, tuyết sẽ rơi khắp mọi nơi. Xin chào. Tuyết các bạn ơi, tuyết rơi. Tuyết rơi 2 tiếng mà ngập tuyết các bạn. Hay. Các bạn trong đường khu vực tôi đang đi đây, nó không rải muối các bạn, nó không rải muối, thế đâm là tuyết nó động, nó bám lên mặt đường. Nhưng mà ngoài đường kia, đấy, họ rải muối từ hôm qua đi, đâm là tuyết nó không bám được các bạn. Họ rải muối nhiều lắm, rải muối với lại xe nó chạy nó ngoài đường chính thì nó rải muối, là rải cát thì nó không thể đóng băng được đấy. Tuyết rơi là hết ngay. Đấy. Còn cái bên phải đây là không rải muối này. Nhưng còn cái chỗ mà gần cửa rồi ra vào họ có rải muối bạn. Đây, họ có rải muối cái chỗ khu vực gần lối ra vào thì là đây rải muối đấy. Rải muối thì nó muối nó tan ngay, nó đen thế này. Đấy, còn ô tô không rải muối thì ô tô ngập. Nếu một đêm các bạn, vì thế là mà xe nó rải muối đường đấy, cái xe chạy đấy, lúc tuyết nó tan nó chảy nước ấy, thế là muối nó cắn gầm xe sợ lắm các bạn này. Cho nên xe ở đây cứ phải sơn ấy, sơn cái lớp chống rỉ đấy. Đấy, đạp. Đấy. Tuyết đấy các bạn. Thôi nhá, xin chào các bạn nhá. Năm trước con hẹn đầu xuân sẽ về, nay em bay đầy trước ngõ mà tin con vẫn xa ngàn xa. Ôi nhớ xuân nào của trời yên vui, nghe pháo giao thừa rộn vang.
hẹn đầu xuân sẽ về, nay em bay đầy trước ngõ mà tin con vẫn xa ngàn xa. Ôi nhớ xuân nào của trời yên vui, nghe pháo giao thừa rộn vang tới đây. Năm trước con hẹn đầu xuân sẽ về, nay em bay đầy trước ngõ mà tiếng con vẫn xa ngàn xa. Ôi nhớ năm nào thuở trời yên vui, nghe pháo giao thừa rộn vang nơi đây. Năm trước con hẹn đầu xuân sẽ về, nay em bay đầy trước ngõ mà tiếng con vẫn xa ngàn xa. Ôi nhớ xuân nào thuở trời yên vui, bạn hẹn ơi, tôi có ngờ đâu rằng một lần đi là một lần vĩnh viễn, một lần đi là muôn kiếp, một lần đi là muôn kiếp xa phương. Các bạn ơi, tuyết rơi mà hôm nay có khách du lịch đấy, ba cái xe du lịch đấy, đấy, 3 chiếc đấy. Họ đi du lịch các bạn. Đi du lịch thì bất chấp cảnh gì cũng có hay quá nào. Nắng thì cũng có cái đẹp của nắng, mưa có đẹp của mưa, tuyết có đẹp của tuyết. Cuộc đời vẫn đẹp sao, tình yêu vẫn đẹp sao. Dù là mưa hay là bão đô thì ta cũng nhận ra đây là tuyết đây rồi. Một tiếng chuông một đàn gió thoảng, một sớm mai xuân trên căn hầm ra chiến, thấy trời xanh sao xuyến ở trên đầu. Ta vẫn thầm ái hoa đầu. Ôi tuyết rơi là rơi, rơi đầy đường trắng bạc. Ôi quê hương ơi đất bạc, ôi đất bạc, ôi đất tuyết rơi. Tôi vốn nghèo, em cũng chẳng cao sang, tay chẳng cùng nhau hai đứa để mộng vàng. Tuyết đang rơi các bạn ơi. Hôm nay nhiệt độ âm 2 độ, đâm ra là tuyết nó rơi nhiều lắm các bạn. Bắt đầu tuyết rơi. Đến 1 tháng này không thấy tuyết rơi, bắt đầu là tuyết lại rơi các bạn. Thời tiết hơi lạnh. Đấy, các bạn nhìn cái cảnh tuyết rơi nhá. Và đi chơi tuyết cùng tôi nhá. Và hát những bài hát không đầu không cuối nhá. Nào. Các cung đường mùa đông, đất nước Ba Lan mùa tuyết tan, rừng bạch dương, sương vắng lắng tràn. Chả thấy lắng đâu các bạn ơi, âm u. Đấy. Nào. Thằng bé âm thầm đi vào ngõ nhỏ, một nắm cơm chiều trong lòng chưa no. Cuộc sống bấy nát bơ vơ, hỏi ai ai
đời tăm tối bao giờ. Đêm đêm nó ngủ một mình chiếu rách có ro, một thân côi cút không nhà. Thân em bé nhỏ, bạn thân ai có đâu xa. Thằng thân con bé lên là trên phố xa hoa. Miền Bắc điêu tàn nên đời nó khổ. Một nắm cơm chiều trong lòng chưa lo. Cuộc sống đây rất bơ vơ, hỏi ai ai cho lương nhờ. Suốt đời tăm tối vô bờ. Đêm đêm nó ngủ một mảnh chiếu rách có ro, một thân côi cút không nhà. Thân em lá cỏ, bạn thân ai có đâu xa. Thằng Tư con Tám lê là trên phố xa hoa. Miền Bắc điêu tàn nên đời nó khổ. Một nắm cơm chiều trong lòng chưa lo. Cuộc sống đây rách bơ vơ. Mẹ ơi con yêu mong chờ, bao giờ cho đến bao giờ. Đêm đêm nó ngủ một mảnh chiếu rách cô ro, một thân côi cút không nhà. Thân em lá cỏ, bạn thân ai có đâu xa. Thằng Tư con Tám lê là trên phố xa hoa. Mẹ nó không còn nên đời nó khổ. Một nắm cơm chiều trong lòng chưa lo. Cuộc sống đây rất bơ vơ. Mẹ ơi con yêu mong chờ, bao giờ cho đến bao giờ. Mẹ hiền ơi con đâu ngờ, cuối cùng là từng bờ vơ. Cho anh xin một đêm trăng trôi, một năm cho tàn năm xưa. Anh cố đi vào bên lãng, rồi một đêm từng đêm nhịp bước cô đơn. Anh nhớ quê hương cho mình, anh nhớ trong mộng ngày xưa. Anh đâu ngờ có ngày đàn đứt dây tơ. Một phút chim anh lờ, chọn kiếp anh thường sầu nhớ. Có ai thương vì tình nữa. Cho ngày mộng được lên thơ, cuối cùng là tình vơ vơ. Các bạn ở đấy đẹp không? Biết rồi không? Đấy.
Tuyết rơi là tuyết rơi. Tôi có ngờ đâu rằng một lần đi là một lần vĩnh biệt, một lần đi là muôn kiếp không về, một lần đi là muôn kiếp xa phương. Giọt nước mắt cho anh, giọt nước mắt cho em, giọt nước mắt cho bạn bè, lệ khóc cho mẹ già, lệ khóc cho người tình bỏ lại sau lưng. Lần cuối đứng bên nhau, lần cuối đứng bên nhau, lần cuối bao nghẹn ngào. Còn đó bao đoạn đường, còn đó bao người tình bỏ lại sau lưng. Sài Gòn ơi, tôi có ngờ đâu rằng một lần đi là một lần vĩnh biệt, một lần đi là mãi mãi không về, một lần đi là muôn kiếp xa phương. Giọt nước mắt cho anh, giọt nước mắt cho em, giọt nước mắt cho bạn bè, lệ khóc cho mẹ già, lệ khóc cho người tình bỏ lại sau lưng. Sài Gòn ơi, tôi có ngờ đâu rằng mẹ hiền xưa giờ về vùng giá lạnh, người tình xưa giờ phương Bắc đi đầy, bạn bè xưa giờ muôn kiếp xa phương. Lần cuối nắm tay nhau, lần cuối đứng bên nhau, lần cuối bao nghẹn ngào. Còn đó bao đoạn đường, còn đó bao người tình bỏ lại sau lưng. Lần cuối đứng bên nhau, lần cuối nắm tay nhau, lần cuối bao nghẹn ngào. Còn đó bao đoạn đường, còn đó bao người tình bỏ lại sau lưng. Sài Gòn ơi, tôi có ngờ đâu rằng một lần đi là một lần vĩnh biệt, một lần đi là muôn kiếp không về, một lần đi là muôn kiếp xa phương. Nhiệt độ bây giờ là 2 độ các bạn ơi. Được cái vùng tôi ở này là ít tuyết các bạn ạ, ít mưa tuyết, thỉnh thoảng thôi. Một mùa tuyết thì khoảng độ 5-7 lần thôi. Chứ mà ngày xưa tôi ở Kharkov, Ukraine, trời ơi tuyết nó đóng băng hết 3-4 tháng mùa đông luôn các bạn ơi. Các bạn nào ở nước Nga các bạn biết đấy, hàng lục địa thôi các bạn ạ, lục địa Nga, trời ơi. Nước Nga nó chiếm 3/4 châu Âu rồi, mà nó có cái vùng Siberiska đấy, lạnh, có những hôm lên âm đến 60 độ các bạn. Ngày xưa đi làm thì sợ tuyết các bạn, cứ thấy tuyết là hơi sợ. Nhưng bây giờ thời gian thoải mái tự do, tha hồ đi ngắm tuyết các bạn. Có thời gian rồi bắt đầu mới để ý đến tuyết các bạn ạ. Công nhận tuyết đẹp. Nhiều bạn đã đi Sapa đấy, ngắm tuyết đấy các bạn biết đấy, đẹp lắm. Đúng cơ hội các bạn. Lúc trẻ khỏe thì cứ mãi làm mãi ăn lo cái tiền kinh tế đâu không thấy để ý ấy. Có khi còn ghét tuyết đấy các bạn. Đấy, nhiệt độ bây giờ 2 độ các bạn ơi. Hôm nay là ngày 15 tháng 2 nhá. 15 tháng 2 nghĩa là rằm tháng 1 của ta đấy. Hết cúng bái rồi. Tháng 1 là tháng ăn chơi, tháng 2 cờ bạc, tháng 3 rượu chè. Đừng rượu chè các bạn, không hay đâu. Các cụ mình nói những câu nói không đúng để lại cho con cháu rồi. Rượu chè be bét rồi. Cứ vô nhiều không tốt đâu. Bây giờ ở các nước phương Tây họ tiến triển
thuốc lá không bán, không được phép bán, bày ra ngoài mẹt mới lại bày ra cho người cho khách khứa người ta nhìn thấy đâu, người ta giấu đi. Đấy, bạn vào đến siêu thị các thứ bạn không mua thuốc lá đâu bạn ơi. Bạn muốn mua thuốc lá thì bạn phải tự tìm tòi và tự hỏi thì người ta mới mở cốp người ta đưa cho. Đấy, chứ nếu mà thuốc lá bày ra thì là nó quen con mắt thì các bạn. Từ trẻ con đi mua đồ mua hàng đã nhìn thấy thuốc lá nó quen, nó giống như là nghĩ thuốc lá giống như là một cái món hàng thịt bò, thịt heo, thịt gà hay rau cỏ đấy. Thì nó nghĩ là lúc nó 17 18 bắt đầu nó bỏ nó thành người lớn rồi ấy. Thì là nó quyết định thử hút. Cho nên là một ngày một là người châu Âu nó giảm thuốc lá đi. Đấy. Ngày xưa thì hút nhiều lắm. Nhưng tôi thấy ở nước mình, dân Việt Nam mình nhiều vùng hút thuốc lá kinh. Hút thuốc lá vừa làm vừa ngậm cái thuốc lá trên miệng. Ui trời ơi. Không những miệng rít thuốc xong còn mũi nữa, mũi nó cứ hít cái khói điếu thuốc lá ở miệng nó bay lên mũi, vừa thở vừa hít, kinh quá kìa. Tôi cũng buồn lắm các bạn ạ. Mấy lần về Việt Nam chơi với bạn bè đấy, áo của mình là toàn áo ni lông đẹp xịn. Đấy. Các ông nhảy nhót, các ông mở nhạc to, các ông nhảy mà ông vẫn ngậm điếu thuốc, xong rồi ông vẫn cầm điếu thuốc, thế là ông nhảy nhót thì ông khua lung tung, ông chạm vào áo ấy. Lần nào cũng thế, cứ đi kiểu đi bar hay là đi chơi với bạn bè hay là nhảy nhót hay là về cái áo là kiểu gì cũng vài chấm thuốc lá, buồn lắm. Mà nói thì là người ta tự ái, người ta bảo mình nọ kia đấy, cạnh nọ cái kia khó nói lắm. Tôi có mấy cái áo đều bị các bác cái các bác cầm thuốc lá, các bác cái nhảy nhót. Kể cả các anh bạn tôi đi nước ngoài với nhau cũng thế. Anh em tôi ở đây bao nhiêu năm với nhau, xong rồi về mở hội ấy thì thông báo anh em đến nhậu nhẹt để chia vui. Nhưng mà mấy cái anh nước ngoài thì anh ít thuốc lá hơn, cái anh khôn rồi, cái anh biết rồi. Nhưng cũng có ông cầm thuốc lá nhảy, nhưng mà không đến nỗi cháy quần áo. Còn nhất là về địa phương thì rồi anh em họ hàng cứ đang hút thuốc lá, thấy nhạc bốc lên là cứ cầm cả thuốc lá chạy ra nhảy run lên bần bật, thế là cứ vung thuốc lá vào áo người ta cháy. Đấy. Nhiều cái mình thấy cuộc sống ở Việt Nam mình xa vời với nước ngoài. Mà mỗi nơi có một cái tốt, một cái hiện đại, nhưng mà lên tập trung vào những cái hiện đại, cái tốt các bạn ạ. Cái xấu không lên đấy. Các bạn nói gì nói, mình là người nước ngoài, mình ở nước ngoài nhé, mình ngồi cái xe nhé, dù xe xấu nhất, nhưng mà cũng còn cảm thấy mình còn hơn nhiều người bản xứ các bạn. Người ta nhiều người họ vẫn đi bộ bạn này, không có sự đấy, vẫn đi xe bus gì đấy, xe bus trước mặt mình đấy. Mình cũng trách họ thôi, vì họ không chịu làm ăn, cứ ăn trợ cấp xã hội, xong hồi nhà thì đợi trợ cấp, cái đầu tháng lĩnh tiền trợ cấp xong đi tiêu pha hết, xong là cuối tuần lại đi vay mượn, cứ nợ dần đấy thôi. Còn nhiều người thì người ta đi làm nhỡ thì người ta tiết kiệm, người ta không thích lái xe, đi xe bus rẻ thì họ đi xe bus, họ không đi ô tô. Nhưng cũng nhiều người xe du lịch bên trái thôi đấy. Đấy. In toàn tiếng Anh các bạn, chua du lịch. Chua đi du lịch ngày hôm nay mưa tuyết thế này thì là phải người châu Á mới thích. Người châu Á thì thích tuyết rồi. Châu Á, nhưng châu Á vùng Thái Lan, Việt Nam mình thôi, chứ còn anh Trung Quốc ấy, nó cũng đầy tuyết rồi. Đấy. Thế ấy. Thằng bé âm thầm đi vào ngõ nhỏ, một nắm cơm chiều trong lòng chưa no. Cuộc sống đói rách bơ vơ, hỏi ai cho nương nhờ, suốt đời tăm tối vô bờ.
Đêm đêm nó ngủ một mình chiếu rách có ro, một thân côi cút không nhà. Thân em lá cỏ, bạn thân ai có đâu xa. Thằng Tư con Tam Lê La trên phố xa hoa. Mẹ nó qua đời nên đời nó khổ. Một nắm cơm chiều trong lòng không no. Cuộc sống đói rách bơ vơ, hỏi ai ai cho lương nhờ. Cuộc đời tăm tối vô bờ. Các bạn ơi, quay lại là mấy chục năm, mấy chục cái Tết, mấy chục cái xuân, mấy chục vụ su hào. Tôi nghe bạn tôi nó bảo tao 20 vụ su hào, nghe cũng có lý. Đúng rồi, mấy chục vụ su hào không được ăn Tết ở nhà các bạn ạ. Mà ao ước vậy thôi, chứ tôi về tôi cũng cảm thấy mình lạc lõng. Người ta hồ hởi phấn khởi, xôn xao về Tết, thì tôi nhìn thấy cảnh Tết thì mọi người vui vẻ hồ hởi thì mình cũng thấy vui lây, thì mình biết là Tết thôi các bạn. Chứ quay còn lại cũng chỉ cành đào, cành quất, rồi thịt bánh chưng, thế thôi. Nói chung là cái sự vui mừng đón Tết thì phải để cho nhất là các em trẻ em ở Việt Nam. Còn tôi thì con biết xuân này mẹ cho em mong, nhưng nếu con về bạn bè thương mong. Bao lớp trai làng ngồi trên chiến trường, không nỡ riêng mình êm ấm. Mẹ thương con xin đợi ngày mai. Con biết bây giờ mẹ chờ tin con, khi thấy mai đào lờ vang trên nương. Năm trước con hẹn đầu xuân sẽ về, nay én bay đầy trước ngõ, mà tin con vẫn xa ngàn xa. Ôi nhớ xuân nào thuở trời yên vui, nghe pháo giao thừa rộn vang nơi nơi. Quanh bếp than hồng trong bánh trưng chờ trời sáng, đỏ hay hay những đôi má đào. Thôi các bạn nhé, nào chúng ta hành quân nhé, tôi lại đi nhé nào. Các bạn ơi, vui với Tết, đùa với Tết, và cuộc sống gắn liền với Tết. Con biết bây giờ mẹ cho tin con, khi thấy mai đào là vang trên non. Năm trước con hẹn đầu xuân sẽ về, lấy én bay đầy trước ngõ, mà tin con vẫn xa ngàn xa. Ôi nhớ xuân nào thuở trời yên vui, khi
pháo giao thừa nổ vang nơi nơi. Hành quân như các bạn nhá. Năm trước con hẹn đầu xuân sẽ về, nay em bay đầy trước ngõ mà tin con vẫn xa ngàn xa. Ôi nhớ xuân nào thuở trời yên vui, nghe pháo giao thừa rộn vang nơi. Tuyết rơi đẹp quá, tuyết giữa mùa các bạn ạ. Nhiệt độ là âm 2 độ. Tôi ra ngoài đứng 10 phút là tôi phải đi vào, chân tay nó cứng không thể là đấy. Dù tuyết nhưng vẫn có người đi câu kìa các bạn ơi. Trước mặt các bạn là có một người đi ra đi câu ở đấy. Họ vẫn người châu Âu họ sinh ra đây, họ chịu rồi, họ quen với thời tiết lạnh các bạn ạ. Đấy, các bạn nhìn này. Đấy. Đấy, trước mặt mình ấy. Anh đang đeo túi đi câu ấy. Không biết là tôi nó sinh ra ngày đi lính mới quen nhau mà thương mê. Nó quê ngoài kia từ lâu lắm chưa được về. Ngày tôi gặp nó vết năm chiều nhập ngũ, thấy thương nhau nhiều quá, tao mày nào được vui. Đêm nay chia tay hai đứa cùng bồi ngồi, ngày mai nó tôi trên ngưỡng cửa cuộc đời. Dần nhau gắng vui, dù cho vành môi khô xe mây gắng ngượng cười. 3 năm sau mới có thư về, nhìn con dấu in nơi nắng cháy biên thủy, cho biết tình bạn tôi thân mến đã liệt oanh ngã xuống khắp đơn vị tiếc thương. Đôi đứa đôi nơi lần đầu tiên biết tin nhau là tin cuối, trên cây đầu mối chiều mưa chiến khu ngược xuôi. Ngày tôi gặp nó vết năm chiều nhập ngũ, thấy thương nhau nhiều quá, tao mày vui. Hôm nay chia tay hai đứa cùng bùi ngùi, ngày mai nó tôi trên gần nhau gắng vui. Dù cho vành môi khô xe mây gắn lương cười, và làm sao mới có thư về. Con dấu đi nơi nắng cháy biên thủy, cho biết tình bạn tôi. Các bạn ơi, tuyết rơi nhưng người ta vẫn đi chơi vui này đấy. Cơ hội tuyết các bạn ơi. Người ta cũng dù là sinh ra ở đây, lớn lên ở đây, nhưng mà đi chơi ngày tuyết cũng là một cái thú vui của người ở miền Tây bạn ạ. Đấy. Họ cũng mê lắm chứ. Đấy.
đấy. Xe du lịch cái này, xe du lịch đi ngắm tuyết thế này đấy. 3 chiếc xe du lịch, tài xế ngồi trên xe, còn đi những bước chân không mỏi. Các bạn nhìn trước mặt mình còn người ta còn đẩy cả trẻ con đi chơi tuyết kìa đấy, có một cái xe trẻ em đấy trước mặt dàn kia kìa đấy. Tuyết bớt rồi, tuyết rơi nhẹ nhàng này. Mưa rơi nhẹ nhẹ lên mái tóc em, mát như sương đêm trên cành hoa lá. Nghiêng nghiêng bên má em đón mưa rơi, em hỏi ông trời sao mưa ít thế. Đường thương đau đầy ai nhân gian, ai chưa qua chưa phải là người. Trong cõi đời cười ra nước mắt, đêm chiếu chân tình ta nghẹt thở. Tình đổi thấy khi dù cơn mê, để chúa xót trên bước về. Đường trần ai dụ niềm cay đắng, những suy tư bước chân đường về. Mình còn ai đâu để vui, khi chót xa vung lầy nhân thế. Có ưu tư buồn phiền lên xa môi, bạn quên ta tình cũng quên ta, lên chung thân ta giận cuộc đời. Đôi mắt nào từng đêm bút giá, đêm chiếu chân tình ta nghẹt thở. Tình đổi thay khi dù cơn mê, để chúa xót trên bước về. Rượu hồng ái trầu liềm cay đắng, những suy tư bước chân đường về. Mình còn ai đâu để vui, khi xót xa vung lầy nhân thế. Có ưu tư buồn phiền lên xa môi, bạn quên ta tình cũng quên ta, nên trăng thức đêm thui thối một mình. Soi bóng đời bằng gương vỡ nát, nghe xót xa ngồi nên trong mặt. Đoạn buồn xa ta đã đi qua, ngày vui tới ôi còn xa. Bạn quên ta tình cũng quên ta, lên chung thân ta dẫn cuộc đời. Đôi mắt nào từng đêm bút giá, đêm chiếu chân tình ta nghẹt thở. Tình đổi thay khi rũ cơn mê, để chúa xót trên bước về. Đường trần ai dụ niềm cay đắng, những suy tư bước chân đường về. Là các bạn nhớ, đường thương đau đầy ai nhân gian, ai chưa qua chưa phải là người. Trong cõi đời cười ra nước mắt, sự trắng tay gọi tên bạn hiểu. Giờ giàu sang quên kẻ tâm giao, còn gian dối cho nhau. Người yêu ta rồi cũng xa ta, lên chung thân ta dần cuộc đời. Đôi mắt nào từng đêm bút giá, bên trước chân tình ta nghẹt thở. Tình đổi thay khi rũ cơn mê, để chúa xót trên nối về.
đường trần ai dụ liềm cay đắng, những suy tư in đậm đường về. Mình còn ai đâu để vui khi xót xa vung lầy nhân thế. Có ưu tư buồn phiền lên xa môi, bạn quên ta tình cũng quên ta, lên chung thân ta dẫn cuộc đời. Soi bóng đời bằng gương vỡ lát, nghe xót xa ngồi lên trong mắt. Đoạn buồn xa ta đã đi qua, ngày vui tới ta vẫn chờ. Đường trần ai dụ liềm cay đắng, những suy tư in đậm đường về. Mình còn ai đâu để vui khi xót xa vung lầy nhân thế. Có ưu tư buồn phiền lên xa môi, người yêu ta rồi cũng xa ta, lên chung thân ta dần cuộc đời. Đôi mắt nào từng đêm buốt giá, bên chỗ chân tình ta nghẹt thở. Tình đổi thay khi đổ cơn mê, để Chúa xót trên nỗi về. Diệu trần ai gội liềm cay đắng, những suy tư in đậm đường về. Mình còn ai đâu để vui khi chót xa vung lầy nhân thế. Có ưu tư buồn phiền lên xa môi, bạn quên ta tình cũng quên ta, lên trắng đêm thui thủi một mình. Soi bóng đời bằng gương vỡ lát, nghe xót xa ngồi lên trong mắt. Đoạn buồn xa ta đã đi qua, ngày vui tới ta vẫn chờ. Soi bóng đời bằng gương vỡ lát, nghe xót xa ngồi lên trong mắt. Đoạn buồn xa ta đã đi qua, ngày vui tới ta vẫn chờ. Bạn quên ta tình cũng quên ta, nên trắng đêm thui thủi một mình. Các bạn ơi, thích nhỉ, vừa lái xe vừa hát các bạn vui nhỉ. Nhưng cẩn thận đấy, lái xe mà trời này lại cứ vừa hát thì không sao thôi, nhưng không thuộc lời cứ nhìn vào cái màn hình tivi này là nguy hiểm lắm. Thôi cứ hát thế các bạn ấy. Nhưng mà nói chung là lái xe mấy chục năm rồi không sợ đâu. 4 vùng chiến thuật các bạn nhé, là bắt đầu 4 vùng chiến thuật. Rồi có một ngày chinh chiến tàn, ta lại về đây. Tôi thường nhớ đây. Tôi thường đi đó đây, bùn đen in dấu giày, tựa thù nó đôi mắt. Chân nghe lạ từng khu chiến thuật, áo nhà bình thường lính thương quê. Vì đời mà đi, mây mù che núi cao, rừng sương che lối vào. Đồng ruộng mong bánh nước, đêm nằm đường ăn bước thủ. Áo nhà bình thường lính thương quê. Vì đời mà đi, do lính đón thấy giặc về làm phân thay cây lá. Lấy mê gió mưa mùa, thấy ninh nắng nung người, mà trần địa thì loang máu tươi. Đồng tháp vắng bóng hồng hỏi tôi yêu ai.
ân tình theo gót chân, bọn đi xa đánh giặc gặp gỡ trong cơn lốc. Xưng tao gọi mày thương quá gần, bốn vùng mang lưu luyến bước bâng khuâng của bạn người thân. Bốn vùng mang lưu luyến bước bâng khuâng cũng của bạn người thân. Tôi thường đi đó đây, buồn đen in dấu dày, nửa thủ lo đôi mắt, chẳng nghe là từng khu chiến thuật, áo nhà binh thương linh lính thương quê. Vì đời mà đi play mê đón rằng làm phân thay cây lá, play mẹ gió mưa buồn lòng tây ninh nắng nung tháng vắng bóng người tôi yêu ai. Xưng tao gọi mày thương quá gần, bốn vùng mang lưu luyến bước bâng khuâng của bạn người thân. Xưng tao gọi mày thương quá gần, bốn vùng mang lưu luyến bước bâng khuâng của bạn người thân. Xưng tao gọi mày thương quá gần, bốn vùng mang lưu luyến bước bâng khuâng của vạn người thân. Bốn vùng mang lưu luyến bước bâng khuâng của vạn người thân. Tôi vốn nghèo, em cũng chẳng cao sang, tay trắng cùng nhau hai đứa dệt mộng vàng. Hôn nệ nghèo nàn, em chỉ ước cặp áo theo khỏi bẻ bàng. Tôi vốn nghèo, em cũng chẳng cao sang, tay trắng cùng nhau hai đứa dệt mộng vàng. Hôn nệ nghèo nàn, em chỉ ước cặp áo theo khỏi bẻ bàng. Để giao ước tôi trao nàng nhẫn cưới, em cũng tặng tôi khăn hồng thêu cành hoa mai. Tôi vốn